Chào mừng quý nhà đầu tư đã đến với bản tin Mass Talk giải mã thị trường của công ty chứng khoán Miraset Việt Nam. Tuần qua thì VN Index đã có lúc vượt ngưỡng 1.300. Tuy nhiên thì tâm lý của nhà đầu tư chưa thật sự lạc quan khi mà áp lực bán đã tăng ở những phiên cuối tuần vừa rồi, đồng thời cũng lấy đi hoàn toàn cái nỗ lực tăng điểm trong tuần qua. Vậy liệu rằng ngưỡng 1.300 này có phải là đỉnh của năm nay hay không? Hãy cùng Quỳnh Như trao đổi với anh Phạm Bình Phương, chuyên viên phân tích của công ty chứng khoán Miraset Việt Nam ngay bây giờ nhé. Dạ em chào anh Phương ạ. Chào Như, chào quý nhà đầu tư. Dạ, đầu tiên thì có thể nhờ anh Phương chia sẻ những điểm nổi bật của tuần qua, đặc biệt là cái phiên giảm 21 điểm vừa rồi của cuối tuần không ạ? Cảm ơn Như. Thì tổng quan đầu tiên mình đến với cái phần tổng quan về thị trường tuần qua. Như vừa mới nói, như em vừa mới nói là trong tuần qua thì cái phiên cuối tuần nó đã giảm 21 điểm và nó xóa hết các thành quả tăng từ đầu phiên, và thậm chí nó còn làm cho cái phiên tính từ đầu tuần đến cuối tuần là bị mất thêm đến 7,67 điểm, tương ứng với mức giảm 0,6%. Thì thanh khoản VN Index trung bình có cải thiện tăng nhẹ khoảng 8%. Đấy, và tuy nhiên thì có một cái sự phân hóa là khi mà VN30 trong tuần thậm chí vẫn còn đang duy trì được cái mức tăng điểm. VN30 trong tuần đã tăng đến 8,43 điểm, tương ứng mức tăng 0,6%, và thanh khoản của VN30 thì tốt hơn rất nhiều, đã tăng đến 25,7%. Có thể thấy là hai cái chỉ số của Việt Nam đây cũng đã có sự phân hóa. Tới phiên cuối tuần cái trạng thái kỹ thuật ngắn hạn của VN Index và VN30 cùng ở mức là cộng 2 điểm và ở mức trung tính. Về diễn biến trong tuần thì nhóm cổ phiếu Viettel lại dẫn đầu cái diễn biến tăng điểm. Đứng đầu là mã CTR và VGI là hai mã của Viettel lần lượt tăng với mức 14 và 11%. FPT cũng ở vị trí thứ 3 và tiếp theo là Vietnam Airlines, đó là HVN. 4 vị trí tiếp theo đó là 4 mã cổ phiếu ngân hàng. Thì có lẽ chính vì cái sự biến động của cổ phiếu ngân hàng này đã giúp cho VN30 có thể duy trì được sắc xanh trong tuần. Trong khi đó thì ở chiều giảm điểm những cái cổ phiếu có dấu hiệu bị bán mạnh ra sau một cái đợt tăng khá là mạnh vừa trước đó. Đứng đầu là HAG, sau đó là BCG, KDC, là những mã lần lượt ghi nhận những cái mức giảm từ 7 đến 8%. Để giải thích hơn về cái diễn biến của phiên cuối tuần thì mình tiếp cận theo góc độ kỹ thuật trước. Trong nhiều phiên trước đó, trước khi mà VN Index tăng vượt ngưỡng 1.300 thì có rất nhiều phiên và VN Index đã có những cái mẫu hình nến có cái bóng ở phía trên, doji có bóng ở phía trên, thì là cho thấy là khi mà chỉ số tăng thì nhà đầu tư cũng đã tăng về vùng đỉnh cũ, thì nhà đầu tư cũng đã có những cái diễn biến chốt lãi. Và ngay khi VN Index có một cái phiên tăng mạnh vượt cái ngưỡng 1.300 thì chỉ số là đâu đó cũng không thể vượt dứt khoát được và đã dừng ở mức 1306. Thì chính cái việc mà không dứt khoát bước lên được có lẽ làm cho nhà đầu tư họ cũng, những cái người mà mua mới họ cũng ngại tiếp tục mua lên, bởi vì cái tâm lý là 1.300 là một cái ngưỡng kháng cự rất là quan trọng, và người ta cũng e dè cái việc mua cao. Và tới khi mà có cái diễn biến chốt lãi mạnh, đặc biệt là những cái nhóm mà đã tăng trước đó như anh vừa mới kể là HAG hay là những cái mã midcap penny này nọ đó, thì nó dẫn đến cái tâm lý là mọi người bán tháo ra rất là nhiều, và 21 điểm thì đến hơn phân nửa của cái phiên cuối tuần, phân nửa có cái điểm số đó giảm trong vòng khoảng từ cái giai đoạn cuối phiên ngày 14 tháng 6. Thì trước cái diễn biến đó thì cái trạng thái có những cái ngưỡng kỹ thuật mà mình cần phải lưu ý đó là mốc hỗ trợ ngắn hạn của VN Index hiện tại là khoảng tầm 1270. Thì cái ngưỡng kháng cự anh vẫn giữ nguyên là 1.300. Thì dưới 1270 này nó cũng có một cái hỗ trợ khá đáng tin cậy hơn nữa là 1250. Do đó nên về mặt mà chiều giảm điểm thì cái rủi ro mà tiếp tục mà giảm sâu khoảng 20-30 điểm thì nó tạm thời là không quá lớn, và cái vùng 1250, 1270 này có thể là một cái ngưỡng mà nhà đầu tư có thể là tạm yên tâm. Cái vùng này có thể là sẽ được giữ vững. Dạ em cảm ơn anh Phương ạ. Thì theo như em biết thì tuần qua cũng lại là một tuần bán mạnh của nhóm nhà đầu tư khối ngoại đúng không ạ? Đúng vậy, tuần qua lại là tiếp tục là một cái khối ngoại bán, họ bán rất là mạnh, và cái giá trị bán ròng đó lên vượt cái mức vượt 5.500 tỷ đồng, cũng là một trong những cái tuần bán kỷ lục của thị trường trong năm nay thì dẫn đầu là dẫn đầu nhóm bán ròng này là một cái cổ phiếu rất là được khối ngoại ưa chuộng trong giai đoạn trước, đó là FPT. Thì trong tuần này có lẽ do nhiều yếu tố thì FPT đã bị khối ngoại bán ròng đến khoảng
1.600 tỷ và đứng đầu trong nhóm bán ròng. Về các cái thị trường trên thế giới á, diễn biến của khối ngoại ở các thị trường thế giới thì khối ngoại trong tuần này có cái diễn biến cũng là phân hóa. Họ mua vào ở những thị trường như là Ấn Độ, Indo, Malai, Hàn Quốc và Đài Loan. Trong đó thì Hàn Quốc là cái nước mà được khối ngoại mua ròng mạnh nhất là hơn 1,6 tỷ đô. Ngược lại thì họ cũng bán ra ở những thị trường như là Nhật Bản, Philippines, Sri Lanka, Thái Lan và Việt Nam. Đó là những cái nước bị bán ròng. Thì Việt Nam mình cùng với Thái Lan là coi như là những cái tâm điểm bán ròng của khối ngoại cũng trong suốt cả khoảng thời gian năm nay và thậm chí dài hơn nữa. Về chuyển động của của các quỹ mở á, thì trong tuần nhóm quỹ mở họ đã tiếp tục bán ra hơn 1.227 tỷ đồng. Dẫn đầu là nhóm các quỹ ETF khi mà họ bán ra tới với giá trị là khoảng 44 triệu đô. Và tiếp theo là cái nhóm quỹ của DC và quỹ Fubon. Fubon trong tuần cũng bán ra tới 28,8 triệu đô. Thì đối trọng cho cái lực bán của khối ngoại á, thì trong tuần này lớn nhất là hai nhóm nhà đầu tư, đó là nhóm nhà đầu tư tổ chức và nhóm đầu tư cá nhân trong nước. Hai nhóm này đã mua vào lần lượt với giá trị là 3.150 tỷ đồng và 2.374 tỷ đồng. Trong đó thì cũng như là gần tương xứng với lại cái lượng bán ra khối ngoại. Và các cái nhóm khác như là khối tự doanh và nhóm nhà đầu tư cá nhân của nước ngoài á, họ cũng là mua ròng. Nhìn chung thì trong tuần chỉ có nhóm tổ chức nước ngoài là bán ròng thôi. Dạ vâng ạ. Thì VN Index em thấy nó cũng đang ở mốc là 1.280 điểm. Thì anh Phương đánh giá như thế nào về rủi ro cũng như cơ hội của thị trường ạ? Đánh giá về kỹ thuật của những cái nhóm top 20 thanh khoản cao nhất. Thì trong top 20 này á, hiện tại chỉ có 2 mã là có trạng thái tiêu cực thôi. Còn lại là khả quan và trung tính chiếm hầu hết 18 vị trí còn lại. Thì như vậy thì có thể thấy rằng cái diễn biến của nhóm các cổ phiếu thanh khoản cao á, nó cũng đang không phải là quá tiêu cực. Và nó ở mức trung tính và khả quan. Có những nhóm thì đang tăng và có những nhóm họ đang cho trạng thái đi ngang sau phiên giảm 21 điểm vừa rồi. Về mặt điểm số kỹ thuật á, thì như vừa rồi anh cũng có theo quan điểm của anh á, thì mốc 1250 nó sẽ là một cái hỗ trợ khá là đáng tin cậy cho VN Index. Và về cái view của thị trường trong năm nay á, thì các công ty chứng khoán họ cũng đưa ra cái mục tiêu cho VN Index là khoảng tầm 1280 tới khoảng 1330. Đó, do đó thì như vậy thì cái khung giao dịch của thị trường hiện tại thì nó cũng không phải là quá xa cái vùng hỗ trợ và cũng tương đối là gần cái mục tiêu của năm. Do đó nhìn chung thì thị trường mình có thể gọi là kỳ vọng là từ giờ đến cuối năm nó có một sự ổn định nhất định. Và trong sự ổn định đó có lẽ là nhà đầu tư nên hướng tới các cái cơ hội nó sẽ nằm ở từng cổ phiếu riêng lẻ, nhóm ngành. Nó sẽ nhiều hơn là cái việc mà mình nhìn nhận chung là cái biến động của index có thể tăng bao nhiêu % nữa. Thì về các cổ phiếu sức mạnh giá, nhóm sức mạnh giá hiện tại á, có hai cổ phiếu đứng đầu, có hai cổ phiếu đó là HAH và FPT. Thì một cái là của ngành vận tải biển và một cái là của ngành công nghệ. Dạ, theo những cái chia sẻ của anh thì về cái mặt những cái nhóm ngành hay là những cái mã cổ phiếu thì cái điều gì anh đang quan tâm ạ? Thị trường hiện tại họ đang rất là quan tâm câu chuyện mà kinh tế hồi phục và nhóm ngành nào sẽ tăng trưởng nhanh đầu tiên. Theo cái kết quả kinh doanh quý 1 á, thì bên Miraset cũng có làm một cái báo cáo và thống kê các cái nhóm ngành và có cái lợi nhuận tăng trưởng so với lại cùng kỳ á, thì tức là nhiên là với kỳ vọng là những nhóm ngành tăng trưởng đầu tiên sẽ tiếp tục tăng trưởng tiếp. Thì quý 1 này những cái ngành tốt đó như là du lịch nè, rồi bán lẻ, tài nguyên cơ bản và vật liệu xây dựng thì nó cũng đã thể hiện vào, ví dụ như du lịch này kia thì hàng không họ có được cái tăng trưởng mạnh về cái lượng hàng hóa và khách du lịch. Rồi bán lẻ thì những cái cổ phiếu như là MWG cũng đang có những cái tích cực, và cái nhóm tài nguyên cơ bản và vật liệu xây dựng thì có những cái cổ phiếu thép này nọ. Một số cái ngành khác đang được kỳ vọng đó là những cái thông tin về đơn hàng của nhóm ngành xuất khẩu. Có gần đây qua 5 tháng đầu năm á, thì có những cái thông tin lạc quan về xuất khẩu gỗ, thủy sản là mảng tôm và cá cũng đang có những cái dấu hiệu hồi phục. Rồi dệt may thì có những cái doanh nghiệp họ đã có đơn hàng đến cuối năm luôn rồi. Có một số nhóm cổ phiếu có về cổ phiếu nhất định á, về những cái cổ phiếu cụ thể á, thì bên trong báo cáo cũng có nhắc đến một vài cái cổ phiếu mà đáng được quan tâm, đó là ví dụ IDC mảng khu công nghiệp, rồi FOX một cổ phiếu cũng khá là nóng,
của công ty của tập đoàn FPT, SCS là một cổ phiếu hàng không, CMG là công nghệ. Đó thì như cái list là một list có trong cái báo cáo trước của bên Mira có làm. Tuy nhiên sau khi mà có một cái nhịp tăng giá khá là lớn thì nhà đầu tư cũng cần quan tâm đến cái yếu tố mà định giá của doanh nghiệp nữa. Có nhiều khi là cái kỳ vọng tăng trưởng lợi nhuận nó cao thật nhưng mà cái giá đã tăng mạnh hơn thì dẫn đến cái mức định giá nó sẽ cao, và mình hay dùng cái mức P/E á, thì tùy, có thể là P/E nó phải phù hợp với lại cái mức tăng trưởng kỳ vọng của doanh nghiệp, thì cái đó mình phải đi cụ thể từng doanh nghiệp và những cái dự phóng của các bên phân tích họ sẽ đưa ra. Ví dụ hôm nay mình mua mắc và PE cao nhưng tương lai tăng trưởng 50 hay 100% thì cái mức PE nó sẽ giảm xuống rất là đáng kể. Dạ em cảm ơn anh Phương ạ. Và cuối cùng thì anh có thể điểm lại một số tin tức đáng chú ý trong nước và ngoài nước để cho quý nhà đầu tư được nắm rõ hơn không ạ? Anh nhận thấy là cái vấn đề về Fed, lãi suất của Fed quyết định về cái lãi suất trong tháng 6 là một cái tâm điểm. Tuy nhiên cái việc mà các bên đã dự báo được cái mức mà họ sẽ giữ nguyên chứ chưa giảm lãi suất, đó nên cái việc mà quyết định lãi suất nó cũng không có hấp dẫn, nó cũng không nóng bỏng bằng cái câu chuyện mà Fed kỳ vọng. Fed dự kiến là họ sẽ đưa ra những cái kế hoạch là năm nay có thể là chỉ giảm một lần giảm lãi suất thôi, so với trước đó là khoảng 3 lần. Ngoài ra thì Fed vẫn kiên định với mục tiêu là họ sẽ đưa lạm phát xuống mức 2%. Đấy, thì đó là những cái chính sách rất là cứng rắn của Fed, và có thể là nó đã làm cho thị trường trong tuần vừa qua có những cái biến động giảm điểm. Về Việt Nam thì câu chuyện biến động của các quỹ ETF, có một câu chuyện là một quỹ ETF cũng tương đối lớn của iShares, họ khoảng 400 triệu đô và phân bổ vào Việt Nam khoảng tầm hơn 20%. Khi giải thể thì họ sẽ bán toàn bộ danh mục, và trong đó thì sẽ có những cái cổ phiếu của Việt Nam. Tuy nhiên cái lượng bán ròng này thì có được các nhà đầu tư cũng đánh giá rằng nó không thực sự lớn so với lại cái quy mô giao dịch của thị trường hiện tại. Ngoài ra thì còn cái câu chuyện mà cái cơ cấu danh mục của các ETF hiện tại là ETF quỹ VNM họ và quỹ FTSE, thì hai quỹ này họ có dự kiến họ đều thêm mới các cổ phiếu. Cụ thể là VNM họ thêm vào CTR và EVF, thì dự kiến rằng với tỷ trọng mới CTR sẽ được mua vào khoảng 900.000 cổ phiếu và EVF sẽ được mua khoảng 8,5 triệu cổ phiếu. Trong khi đó thì FTSE Việt Nam họ bổ sung thêm vào danh mục cái cổ phiếu TCH là của công ty tài chính Hoàng Huy. Ngoài ra thì một cái tin vui là quỹ Phu Bông sau một thời gian bán ròng thì họ lại có thông tin là họ sẽ được huy động thêm khoảng 4.000 tỷ đồng Việt Nam. Trước đây thì họ cũng đã có nhiều lần huy động như vậy, và tổng tài sản của quỹ này hiện tại vào khoảng 20.000 tỷ đồng. Dạ, cảm ơn anh Phương đã có những cái chia sẻ bổ ích giúp cho quý nhà đầu tư hiểu thêm được diễn biến của thị trường ạ. Vậy là thời lượng chương trình Mass Talk đến đây là hết. Cảm ơn quý nhà đầu tư đã dành thời gian quan tâm và theo dõi. Để ủng hộ ekip, mời quý nhà đầu tư bấm theo dõi kênh và mở chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ bản tin nào. Và bây giờ Quỳnh Như và anh Bình Phương xin chào và hẹn gặp lại trong những bản tin tiếp theo.